Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh quy đậu phộng và hạnh nhân. Bánh này thì mình không có dùng bơ nè, cũng không dùng bột luôn. Thời gian mình trộn bột với mình nướng khoảng chừng 30 phút là xong cái mẻ bánh này. Bánh cực kỳ thơm luôn á. Ở đây mình có 300g đậu phộng. Đậu phộng này cô bác anh chị rang cho nó vàng lên. Mình cứ để trong chảo thì mình rang lửa nhỏ cho nó vàng đều. Đậu phộng mình đã rang vàng rồi, mình đã bóc vỏ ra. Bây giờ mình sẽ xay nhuyễn cái phần đậu phộng này ra nha. Và đây là phần đậu phộng của mình đã xay nhuyễn rồi. Mình có thêm 3 cái trứng gà, 100g đường, một ít hạnh nhân sắc lát. Tí nữa mình để lên trên bánh ăn cho nó thơm. Chút xíu vani. Bánh này thì làm nhanh lắm. Mình không có cần phải bơ hay bột gì hết. Mình sẽ tách 3 cái trứng để mình lấy 3 cái lòng trắng. Mình chỉ dùng lòng trắng thôi. Mình sẽ đánh bông 3 cái lòng trắng trứng này cùng với 100g đường. Hôm nay thì mình dùng đường vàng. Cô bác dùng đường trắng cũng được, nhưng mình dùng đường vàng gì tí nữa mình nướng cái bánh của mình cái màu nó đẹp lắm. Mình sẽ đánh bông cái lòng trắng trứng này lên. Mình thấy bọt bóng nó nổi lên bọt lớn thì mình sẽ cho từ từ đường vô. Mình chia ra làm 2-3 lần để mình cho vô để đường nó mau tan á. Mình đánh lòng trắng trứng này cũng giống như là mình làm bánh bông lan vậy đó. Cô bác anh chị đánh trứng khi nào mình dở cái que đánh trứng lên nó có cái chớp câu nhỏ gì là được nha. Cái chớp câu này nó cũng vừa cứng tới thôi. Tiếp theo thì mình sẽ cho 300g đậu phộng rang mình xay nhuyễn vô. Cho hết vô trong cái phần trứng mình đánh. Cho tí xíu vani để cho cái bánh của mình nó thơm. Vani nước hay là vani bột gì cũng được hết. Mình trộn tất cả cái hỗn hợp này lên cho nó đều lại. Bánh này thì thơm lắm luôn, ăn cực kỳ ngon luôn á. Mà mình không có cần phải dùng bột gì hết. Mình trộn đều lại rồi thì mình để đây để cho đậu phộng nghỉ 10 phút. Mình sẽ đi mở lò nướng lên. Mình để đậu phộng nghỉ 10 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ tạo hình luôn. Cái khuôn này mình làm khuôn hình trái tim. Cô bác anh chị có hình tròn mình để cũng được. Ở nhà có hình trái tim cho nên mình làm hình trái tim nhìn cho nó đẹp một tí xíu. Ở dưới cái khuôn này thì cô bác anh chị lót miếng giấy nến ở bên dưới để mình để cái khuôn hình lên. Mình múc một muỗng đậu phộng mình để vô trong cái khuôn hình trái tim. Mình để cho nó lưng lưng thôi. Cô bác anh chị để lên khoảng chừng 5 ly cho nó mỏng mỏng vậy á. Nhìn trái tim nhìn thấy đẹp ha. Mình dỡ cái khuôn lên. Một dĩ gì thì cô bác anh chị để khoảng 6 cái bánh. Lò nướng của mình thì nó có 3 ngăn, cho nên là mình làm 3 cái khay nướng luôn. Mình tạo hình xong rồi thì cô bác anh chị lấy hạnh nhân sắc lát nè, mình cho lên trên mặt bánh để tí xíu nữa mình nướng lên cái bánh của mình ăn trúng hạnh nhân thơm lắm. Mình để hạnh nhân lên trên bánh cô bác anh chị lấy cái tay mình nhấn nhấn xuống để cho hạnh nhân nó dính vô trong cái miếng bánh tí xíu nữa mình nướng nó không có bị gớt ra. Mình đã cho lên hết trên 3 cái dĩ nướng này. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình cho hết lên 3 cái ngăn luôn. 3 ngăn 3 dĩ. Mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 22 tới 25 phút. Cô bác anh chị mở quạt lên để cho lò nướng nó đều nhiệt độ. Mình canh cái bánh của mình nó chín vàng là được. Cái bánh của mình nó vàng ở bên trong luôn, mà cực kỳ thơm luôn á. Mình không có để bơ nhưng mà nó thơm lắm. Đây nè.
Còn tí xíu nữa thì hết thời gian. Mình nướng là 25 phút luôn. Cô bác anh chị nhìn thấy mặt bánh nó chưa có vàng á, thì mình thêm chút xíu thời gian nữa. Bánh này nó nguội lại tí xíu thì nó mới giòn. Còn bây giờ nó còn nóng á, thì nó hơi mềm mềm tí xíu. Nếu như cô bác thích cái mùi bơ á, thì mình cho một muỗng bơ vô. Khi mình trộn đậu phộng á, thì mình trộn một muỗng bơ vô nữa. Cái bánh của mình nó thơm mùi bơ. 3 dĩa bánh của mình nè, cực kỳ ngon luôn á. Hình trái tim, nhưng mà nó nở ra thì trái tim của mình nó cũng đã hơi nhè tí xíu. Phần bột này thì mình làm được 19 cái bánh. Cái bánh nó cũng bự lắm. Nhìn cái bánh dễ thương ha. Cực kỳ ngon luôn á. Nó hơi giòn giòn ở bên ngoài, ở bên trong nó xốp. Đậu phộng rất là ngon luôn. Cái này nó nguội lại cái nó giòn nè. Trời, ngon quá chừng luôn. Ngon quá chừng ngon luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.